Lisa Channel và hôm nay thì chúng ta sẽ cùng tới nhà của nàng tiên cá giúp cho cô ấy trang trí lại căn nhà của mình nha. Chúng ta đã vào bên trong ngôi nhà rồi nè. Ngôi nhà có vẻ rất là đơn giản đúng không nè? Và bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu trang trí cái giường lại nha. Chúng ta sẽ sử dụng những cái hạt cườm lấp lánh này để gắn lên trên cái giường nhé. Một hình trái tim thật là to trên đầu giường nè. Và tiếp theo là những hình tròn nhỏ gắn xung quanh ở bên dưới cái giường. Sau khi đã xong cái giường rồi thì chúng ta sẽ đến với cái tủ quần áo nha. Chị sẽ sử dụng một cái cánh cửa tủ cũng có hình vỏ sò tương tự như vậy và chúng ta sẽ gắn lên trên nhé. Và chị sẽ trang trí bên ngoài cái cửa tủ nhé. Và bây giờ thì chị sẽ tặng cho nàng tiên cá một bộ đồ thật là lộng lẫy và xinh đẹp hơn nha. Thay vì tô bằng màu thì hôm nay chị sẽ sử dụng kim tuyến nhé. Và chị sẽ sử dụng hạt cườm hình vỏ sò để làm phần áo nha. Đợi sau khi kim tuyến đã khô và dính chặt lại rồi thì chị sẽ cắt cái bộ đồ này ra nhé. Bây giờ thì nàng tiên cá sẽ mặc thử bộ đồ này nha. Phần áo trước nè, sau đó chúng ta sẽ tới cái phần đuôi. Các em thấy sao nè, rất là lộng lẫy và xinh đẹp hơn bộ đồ cũ rất là nhiều đúng không? Chúng ta sẽ cần có một cái đồ cài trên mái tóc của nàng tiên cá nữa. Và chị sẽ sử dụng cái dây cườm này để trang trí trên phần mái tóc của nàng tiên cá nha. Và chị sẽ tặng thêm cho nàng tiên cá một bộ ấm trà và thêm vài cái bánh ngọt nhé. Các em có thấy là ngôi nhà của nàng tiên cá đã đẹp hơn rồi phải không nè? Và hẹn gặp lại các em ở lần sau, chúng ta sẽ cùng giúp nàng tiên cá trang trí ngôi nhà nữa nhé. Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh, like và share các video sau nhé.